hải sản, cua, ghẹ, tôm hùm chà bá, cua gì mà cua, không biết cua gì luôn. Ghẹ, đây là nhiều cá, cá da bò này, cá da bò phải không? Tôm hùm, quá trời, cua gì bự bự á, nhiều lắm, tôm hùm ốc vít à, nhà hàng hải sản làng cá, nhà hàng hải sản làng cá Võ Nguyên Giáp. Ồ, coi nè, đủ là cá hết, ốc ốc vừa rồi, cá nhám, cá nhám, cá đuối gì đó, cua biển, sò điệp, ao, đá, hào mỹ, mực, tôm hùm vô chai hết, không lẽ nuôi tôm chai ta, con này nuôi tôm chai luôn, tôm chai nhựa, tôm tích, tôm gì đó không biết, tôm hùm chà bá luôn, cá chim trắng, chim vàng, chim gì rồi cá bóng mú. Cá đủ rồi, cá luôn.